dứt. Giống như anh không quan tâm ta đã có bao niềm đau, anh không quan tâm trên đời có phép nhiệm màu. Anh chưa muốn biết ta đang có làm phiền nhau khi chiều sâu lâu thật lâu ở tận đâu trong mắt em. Ta chỉ nhìn nhau cho câu hát cuối dài hơn, vì cơn đau của ta nhiều như cát dưới đại dương. Em không cần nghe những thứ triết học đại cương, vì vài chương câu chuyện cũ ta đều không muốn nhắc thêm. Strong màu rare vẫn có trong tay, anh mang câu rap nếu em thấy nó không say. Đêm mang đi hết những suy nghĩ tối hôm nay, nhưng sẽ mang lại cho em một nụ hôn kia nồng cháy. Phóng lên mây như là tàu con thoi, cuốn em bay hết màu son môi, để ta không phải sầu đơn côi, bởi vì chúng ta không muốn ai phải khổ. Anh chờ bao lâu, anh không muốn ai phải xa nhau, bởi vì chúng ta không muốn ai phải cô đơn. Giống như cái cách em từng tô son, nếu anh không muốn mình khổ hơn. Anh có câu nhạc vui chơi, chúng ta luôn đang kể vào cuối. Nếu em không giữ lấy niềm vui này thì trái tim em có bao giờ say dứt. Anh cũng chỉ muốn được anh và tối nay cùng là đó là anh vẫn chờ. Giờ như con đường yêu không chờ em đây, từ là lâu ngày giờ đây trong mưa. Anh cũng chỉ muốn cho anh nhìn một tay, là